May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Năm 1949, ba sư chú Nhất Hạnh, Đường Hạnh và Chánh Hạnh sau suốt mấy tháng từ Huế vào Sài Gòn, đi thăm thú, tìm hiểu các chùa và Phật học đường ở Sài Gòn, gặp thầy Trí Hữu, được thầy Trí Hữu giúp đỡ, đi học hỏi và phụ giúp các thầy lớn xây chùa Hưng Đạo, dịch kinh sách. Cuối năm 1949, cả ba chú Nhất Hạnh, Đường Hạnh, Chánh Hạnh đã được thầy hành trụ trì chùa Giác Nguyên ở Khánh Hội quận 4 cho phép lưu trú tại chùa để đi học Anh văn gần đó. Lúc đó, thầy hành trụ vừa dịch xong kinh Ông Bột. Thầy thấy sư chú Nhất Hạnh giỏi văn chương, chữ nghĩa hơn người, nên đã nhờ sư chú Phùng Xuân, Nhất Hạnh nhuận văn và viết lời tựa. Với lời đề nghị của sư chú Phùng Xuân, thầy hành trụ đã hoan hỷ đổi tên sách thành Kinh Hiền Nhân. Chúng tôi tìm đến chùa Giác Nguyên sau gần 80 năm. Chùa bây giờ đã thành tổ đình Giác Nguyên, nằm trên đường 41, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Ngôi chùa bây giờ thật khang trang và uy nghiêm. Chúng tôi mong muốn được tìm thấy những dấu tích ngày xưa của sư chú Phùng Xuân đã đến đây trong những ngày đầu rời tổ đình Từ Hiếu, đi tìm những con đường mới để phát triển đạo Pháp. Ngày xưa, quý hòa thượng trụ trì hành trụ nguyên là chứng minh đạo sư của Hội Phật học Nam Việt, tổng vụ trưởng tổng vụ tăng sự, là bậc đạo sư đạo cao, đức trọng, khả kính trong hàng cao tăng hiện đại. Ngài đã dịch thuật Chi Đà Sớ Sao, tứ phần giới bổn như thích, kinh Phạm Võng, kinh Hiền Nhân. Học trò kế vị trụ trì cho tổ đình Giác Nguyên từ năm 1984 đến nay là Hòa Thượng Thích Minh Nghĩa. Chúng tôi đến Giác Nguyên nhiều lần nhưng vẫn chưa đủ duyên để gặp được Hòa Thượng Minh Nghĩa. Vào giữa tháng 2 năm 2023, nhóm làm phim chúng tôi có cơ may tham dự lễ đại giới đàn Trừng Quang, tổ chức tại tu viện Vườn Ươm, Làng Mai, Thái Lan. Và rất may mắn, chúng tôi đã gặp được Hòa Thượng Thích Minh Nghĩa trong đoàn khách quý, các vị tôn túc, đạo cao đức trọng của Giáo hội Phật giáo Việt Nam sang Thái Lan dự lễ lớn. Ngồi trước thất lắng nghe của Thiền sư Thích Nhất Hạnh,
chúng tôi đã được nghe những chia sẻ của Hòa Thượng Thích Minh Nghĩa, rất chân tình và đầy cảm xúc. Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Sakyamuni. Thầy hôm nay được dịp để có thể nói được những điều mà vốn nó là cái phần ấp ủ trong tâm của thầy từ khi được cơ duyên gặp sư ông. Những cái cơ duyên để thầy đến với sư ông đó, thứ nhất là như cô đã biết, thầy nó có nói về cái cơ duyên mà thầy tiếp xúc về sách sư ông trước. Sư ông viết với cái lối văn rất là dễ tiếp cận cho người hiện đại đó, là như nếu vào thiền học nói với tuổi 20, hay là nhất là nếu về của Ý. Rồi sau này cái tác phẩm mà ngắn nhất mà làm cho thầy coi như là một quyển để đầu nằm á, là Ý thức em mặt trời tỏa rạng. Nó được viết từ bên ngoài gửi về trong những tập mà hồi xưa cái giấy vở đó nó còn đen lắm, nhưng mà mình cũng cố gắng mình chép. Thì cơ duyên đầu tiên là tiếp cận sách của sư ông. Lúc đó thầy cũng còn nhỏ và học những cái trường thì chùa Thiên Phước cái lại, rồi đến đi Phật Học viện Hải Đức Nha Trang, rồi về Giác Nguyên ở Sài Gòn. Lên đại học thì lúc đó là sư ông đã đi sang nước ngoài rồi. Cái cơ duyên để thầy đến với sư ông là gì? Thầy có một sư huynh pháp danh là Giác Thanh, được sư ông rất tin tưởng và đặt cái vị trí làm trụ trì tu viện Lộc Uyển ở San Diego. Thì sư huynh có về mấy lần thăm thầy, và thầy thấy ở sư huynh có cái nét gì đó làm cho thầy cũng chú ý lắm. Sau mới nói rằng sư huynh về lần này có lẽ là không thể về được, vì sư huynh bệnh đó. Thôi thì các em thương sư huynh đó thì qua làng Mai, nơi đó có những pháp môn mà các em cũng có thể tiếp cận được, có những cái hay mà chúng ta cần phải học. Thứ nhất là vì tình anh em huynh đệ, thứ hai cũng nghe sư huynh giới thiệu về sư ông. Thì cái nhân đầu tiên là tiếp cận được sách của sư ông. Như quý thầy cũng có nói đó, những quyển ngắn ngắn như là Chiếc áo của thầy, như là Cửa Tùng Đây Cánh Cài đó đó, thì những cái quyển đó thầy rất là say mê, vì nó có những cái lý tưởng của người tu lắm, lý tưởng của người mà mang cái tâm hồn của những người mà muốn phò dân cứu thế rồi vân vân. Sư ông viết những cái rất hay. Cái cơ duyên đó khởi đầu, và cái cơ duyên kế tiếp là nhờ sư huynh của thầy. Nhưng mà khi thầy đến ở làng Mai đầu tiên đó, thì năm đó có lẽ là trước năm 2000, thì cái nơi của thầy đến đó là nơi ngay cái Sơn Cốc. Ít có người đến được Sơn Cốc đầu tiên, nhưng mà thầy là cái người duy nhất là từ bên Việt Nam bay qua là đã vào thất của sư ông rồi. Và cái bài mà sư ông hát cho thầy rất cảm động, đó là bài Tìm Nhau tại thất của sư ông. Tăng thân cũng đông lắm. Con đã đi tìm Thế Tôn từ hồi còn ấu thơ. Con đã nghe tiếng gọi của Thế Tôn từ khi mới bắt đầu biết thở. Con đã rủi rong vàng nẻo đời hiểm trở, đã từng đau khắc khoải với trăm thương ngàn nhớ trên bước đường hành hương. Con đã đi tìm Thế Tôn trong tầng cùng hoang dã, ngoài mênh mông biển lạ, trên tuyệt mù Cao Sơn. Con đã từng nằm chết quằn hiu trên cánh sa mạc già. Con đã từng cố giấu lại vào tim những dòng lệ đá. Con đã từng mơ uổng những giọt sương lấp lánh hành tinh xa. Con đã từng ghi dấu chân trên non bồng diễm ảo. Con đã từng cất tiếng kêu gào dưới ngục A Tỳ mòn mỏi hư hao, bởi vì con đói lạnh, bởi vì con khát khao, bởi vì con muốn tìm được cho ra bóng hình ai muôn đời tuyệt hảo. Con tim nằm trong trái tim con là niềm
bên thân như bóng hình người cũ, rồi tình đâu xôn xao bao biên, là Thế Tôn đã có mặt nơi này. Nhưng mà thực ra thầy là người theo truyền thống xưa, cho nên tiếp cận vào những cái ca theo làng Mai thầy đã chưa quen. Mặc dù thấy cảm ở cái đức từ của sư ông, nhưng mà lời ca với những thứ thế thầy cũng chưa có quen lắm. Anh em ta từ vốn thương trời, vì em ta đời khắc non trao, không phân biệt màu da đồng dao, cùng về đây xây đắp yêu thương. Thì dần dần rồi tới bây giờ thầy rất thích những cái bài hát đó, nó vừa chuyên chở được cái nội dung Phật Pháp, những cái thực tập của mình, nhưng mà hát lên á thì bằng sức mạnh tu tập, bằng cái chánh niệm của mình, chứ không phải phô triển bằng những cái nghệ thuật ca hát bên ngoài. Đó là điều có đặc tính của những bài hát của làng Mai. Những cái kỷ niệm mà có thể nói quý báu, mà có thể không có gì quý hơn đó là những bài học của sư ông. Chính cái thân giáo của sư ông, nó nhỏ thôi nhưng mà nó chứa đựng một cái gì đó đạo lý lớn lao lắm. Một cái cuộc đi hoằng pháp, có khi sư ông cũng không có đi máy bay, đi xe buýt từ tiểu bang này tới tiểu bang khác. Trên đường dài đó tài xế họ phải mệt lắm, nhưng mà sư ông không bảo các vị thị giả đến để massage cho tài xế, vì sao muốn làm sao cho tài xế được thư giãn ra lái đường dài đó. Nhưng mà chính sư ông kêu những người tài xế nằm xuống, và chính sư ông làm massage cho. Thì những cái nhỏ như thế nó chứa đựng một cái đạo lý lớn. Bởi vì nếu mình sai thì giả mình, họ không làm tận tình bằng chính mình đó. Bởi vì mình là bậc đạo sư thì nó phục vụ tình thầy trò. Nhưng mà anh tài xế đó thì không phải là cái người mà nó tôn trọng lắm, thì nó không làm bằng tất cả cái lực, bằng cả cái tâm đó. Thành ra chính sư ông là cái người đứng ra để kêu họ nằm xuống đó, xong massage rất là hay, rất kỹ. Vì xong là cái người dạy cho mấy vị massage cho sư ông. Thành ra vì vậy đó mà một cái nhỏ đó không á, đã thấy cái đạo lý của sư ông. Kể cả những tài xế, sư ông vẫn là đối xử rất đẹp, rất tình nghĩa. Một vị đạo sư lớn. Chỉ có những người đạt nhân họ mới làm được cái chuyện nhỏ, chứ không thường thì họ chỉ làm những cái điều mà có tiếng tâm gì đó họ mới làm. Chứ một anh tài xế như thế mà nằm xuống đó rồi để sư ông massage, họ không làm đâu, họ không làm. Bởi vì làm như thế thì không có cái gì nổi tiếng. Nhưng mà sư ông hay cái chỗ là không có sai những người đệ tử của mình. Bởi vì sư ông biết rằng đệ tử mình trọng mình, lo rất tận tình, tận tâm, tận lực cho mình, nhưng mà sẽ không lo. Bởi vì người kia không phải là thầy họ. Nhưng mà sư ông thấy rằng tất cả cái sự an toàn của mình là do tài xế, thấm từ những cái nhỏ thôi. Và một cái kỷ niệm nữa ở khóa tu tại Đại học Massachusetts, đó là một đại học chuẩn của thế giới. Cái gì đó về mọi cái nghệ thuật hay là văn hóa hay là khoa học thì đó là cái nơi định chuẩn đó. Thì sư ông lại mở khóa tu tại Đại học Massachusetts. Và đó là phải là những thiền sư đích thực, những thiền sư mà có sự sống thiền một cách hoàn mãn. Họ mới trực tiếp họ nói một cách rất là cơ phong vấn đáp, mà lúc đó mình chới với. Và có thể nói là nếu được cơ duyên với sư ông thì chúng ta lúc nào cũng học được từ sư ông. Chúng tôi thì được cái cơ hội vào đạo sớm. Sư ông thì trân trọng các vị tôn đức lớn. Mỗi bữa sáng thì chúng tôi cùng nhau ngồi để uống trà. Thì sư ông lại kêu thị giả đến, đem đồ trà theo.
Sư ông ngồi vào đó châm trà để cùng với các tôn túc lớn ở trong nước ra đó. Rồi từ đó sư ông có thể nói những câu chuyện, những cái bài học. Tôi nhớ có một cái ở khung trời của Bích Nham á, mà tại Bích Nham cũ á, thì nơi đó đó sư ông có một cái lời nói làm cho mình có cái chấn động. Sư ông nói rằng nạn vi sư. Cái câu nói này thì nếu cái người mà không có sống trong cái hoàn cảnh đó, thì câu nói nó nhẹ thôi. Nó chỉ một cái học trong chữ nghĩa. Nhưng mà chính sư ông là cái người đã từng trải qua rất nhiều cái nạn. Thì tôi mới thấm, mình là học trò, mình phải học được bài học của các bậc đạo sư. Các ngài đã trải qua những cái nạn đó để các ngài làm nên những cái đạo pháp mà từ những cái nạn đó nó làm cho giá trị của ngài, làm cho sự chứng ngộ của ngài, làm cho cái công trình hoằng pháp của ngài nó càng rạng rỡ ra thêm. Chứ nạn không phải là chướng ngại, không làm cản trở được. Thấy rằng được sư ông dìu dắt, nhưng mà luôn luôn phải có được cái tâm thái sẵn sàng là mình đối với những cái khó khăn, mình đối với những tai nạn, mình phải coi như là bậc thầy, bậc làm cho mình càng tiến mạnh lên. Sư ông có lẽ ngủ ít lắm, thì bước chân đầu tiên thức là sư ông đã sống chánh niệm, đã thực tập chánh niệm rồi. Và chúng ta thấy những bước chân của sư ông, không bước chân nào sư ông bỏ chánh niệm hết. Và kể cả nói năng đó, sư ông nói trong chánh niệm, thì đó có thể là một bậc đạo sư xứng đáng. Bởi vì có khi chúng ta chỉ dẫn cho người, nhưng mà sự thực tập mình chưa toàn diện. Tất cả các thời, những thời điểm dễ dàng hay những thời điểm khó khăn, những cái nơi chốn nào mình cũng thực hiện được cái chánh niệm là cả một đề. Có khi á, những cái khó khăn cũng làm cản trở cho mình khó thực hiện chánh niệm. Có khi những cái dễ dàng cũng làm cho mình buông lung tâm trí nữa, nó cũng khó nữa. Nhưng mà đối với ông là có thể nói là một đạo sư thực hành chánh niệm cách toàn hảo. Đó là cái điều có thể nói là một cái ngắn gọn về sư ông. Nhưng mà nếu chúng ta mà đi theo bước chân sư ông mới thấy sư ông có nhiều khóa tu lắm. Khóa tu trong đó cũng có những cái vị linh mục, những ma sơ hay là các tôn giáo khác. Nhưng mà nhất là khóa tu ấn tượng dành cho người Israel, Palestine. Đó là hai cái dân tộc, hai cái đất nước mà tới bây giờ họ không có dễ gì được cái tình hòa hiếu với nhau nữa. Thì khóa tu đó xong rồi thì hai cái nhóm của Israel, Palestine á, họ kết thành một website để cho những khổ đau nào bên Israel á cho rằng bên Palestine á là kẻ thù chăm muốn hại Israel, thì hiểu được rằng Palestine nó cũng có cái khổ của Palestine nữa. Bên là Palestine khổ thì tìm đến những người mà Palestine đang thông cảm, đang trong khóa tu đó, hiểu được Israel để chia sẻ, để thấy hiểu được nhau. Rồi cũng ngược lại, làm cho như thế thì cái mối thù hận ở chỗ là cứ hiểu nhau theo cái lối nhìn đối phó, thì tới đây giải tỏa hết, tới đây sống thấy rằng nếu tu tập theo pháp môn làm hai thì tất cả những cái điều nghi kỵ có thể là hiểu lầm đó thì đều được giải tỏa hết, và có thể ôm nhau. Khi khóa tu đã xong thì người Israel, Palestine họ ôm nhau. Những nơi mà có những cái xung đột mà rất là lâu, họ được hiểu nhau. Mà khi họ hiểu nhau, họ thương nhau thì những cái phần nghi kỵ, hiềm khích, chiến tranh nó sẽ bị giải được. Bây giờ thì vẫn còn, mình thấy đó là điều đáng tiếc. Chứ còn nếu mà sư ông khỏe nhiều lên, cái chương trình Hoằng Pháp sư ông mà mở rộng lên thì có lẽ là giúp cho. Và cái điều này là điều chúng ta thấy rất là khâm phục của sư ông. Bởi vì thế giới Tây Phương là thế giới của văn minh. Những cái điều kiện ăn chơi nhất là ở bên thế giới của Tây Phương. Nhưng mà sư ông là mở ra những khóa tu mà cho giới trẻ của Tây Phương.
ở trong tâm hồn họ trống vắng, họ khao khát quá, nó mới tìm đến những cái thú vui. Nếu không sống chánh niệm á thì thú vui đó nó thu hút lắm. Còn nếu mình đến thực tập thì mình thấy thú vui của nhà đạo đó mới thú vui một cách rất là thật, rất là thấm, là bền hơn là thú vui bên ngoài. Cái đại hội Cơ Đốc giáo toàn quốc của bên Đức, cái khóa tu của sư ông, thì sư ông đi vào trong đó với 5.000 người đại diện của Cơ Đốc giáo, thì sư ông lại ngồi đó thuyết pháp. Và sư ông dẫn cái đoàn đi như thế đó, cảnh sát họ dẹp đường đi, có những con đường mà đi người của mình đi đây hết. Thì có thể nói là về tôn giáo, sư ông đã vượt qua những cái hình thức để làm cản trở tôn giáo này với tôn giáo khác, mà sư ông làm cho tôn giáo gần lại. Và cái chất của tôn giáo chính là cái chất làm sao mang cái tình thương, mang cái chân ý, soi sáng cho nhân loại. Nó đừng cái để cục bộ trong tôn giáo, mà chính tôn giáo có khi nó lại xảy ra những cái điều, bây giờ Ukraine và Nga đó, thì mình thấy đó là điều đáng tiếc cho tôn giáo. Thì sư ông làm được những chuyện như thế. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời mầu nhiệm cho em 24 giờ tinh khôi, cho em bầu trời bao la, mặt trời lên cao rừng cây ý thức, mặt trời lên cao rừng cây vương nắng chan hòa. Em đi ngang qua đồng hoa hương dương, hàng vạn bông hoa ngoảnh nhìn về phương đông chói sáng. Ý thức em mặt trời tỏ dạng, bàn tay em gieo hạt cho mùa sang năm. Biến động tai em nghe tiếng chiều dâng, xôn xao mây bốn phương trời lồng lộng. Quê hương thân yêu ngát hồ sen thơm, quê hương hàng xưa ven sông. Ruộng đồng vươn vai cười theo bông lúa, ruộng đồng vươn vai cười mưa vui nắng trăm mùa. Đất mẹ cho em hương quê tần ô, tía tô rau húng rau ngò màu nhiệm. Mai đây xanh tươi núi đồi quê hương, mai đây lộc đời lên nhanh. Ngọt ngào cá sao trần gian vui hát, ngọt lời cá sao màu xanh đưa bước chân